Chào anh em, lại là mình Hùng Đức đây. Anh em có để ý không, chỉ vài năm trước thôi ấy, cứ nghe ai học IT ra trường là gần như chắc chắn có việc. Lương fresher tầm 80 triệu là bình thường, làm tầm 6 tháng lên junior là có thể lên 15 triệu rồi. Cái câu chuyện đó nó quen thuộc đến mức nhiều bạn chọn học IT không hẳn vì đam mê đâu, mà là vì nghe nói ngành này không bao giờ lo thất nghiệp. Nhưng mà dạo gần đây, mình thấy cái niềm tin đó nó đang lung lay dữ dội. Lướt các group IT, mình thấy ngày càng nhiều bạn trẻ chia sẻ những câu chuyện mà hồi xưa gần như không bao giờ có. Nào là gửi CV đi miết mà không thấy ai trả lời, rồi đi phỏng vấn xong thì cứ đợi trong vô vọng. Thậm chí có những bạn còn bắt đầu hoài nghi, tự hỏi rằng liệu mình có chọn sai ngành rồi không. Tối hôm qua, lúc mình đang chuẩn bị tắt máy đi ngủ thì lướt trúng một bài đăng và mình đang ngồi thẫn thờ rất lâu chỉ vì một con số 47. Mình đọc cái dòng này lúc 11 giờ đêm. Đáng lẽ là tắt máy đi ngủ rồi đó, nhưng mà đọc xong là mình ngồi im luôn, không nhúc nhích được nữa. Một bạn fresher đăng bài, không một lời than vãn, cũng không xin lời khuyên gì cả. Chỉ đơn giản là liệt kê ra các con số, đúng cái kiểu của dân dev mình hay làm. Ngắn gọn, khô khốc, nhưng mà nó lại đau hơn bất kỳ một bài viết dài dòng nào mà mình từng đọc. Anh em thử tưởng tượng xem, 47 lần gửi đi một niềm hy vọng, 47 buổi sáng thức dậy để rồi lại thất vọng, và 47 buổi tối mở hộp mail lên chỉ thấy một sự im lặng đáng sợ. Cái sự im lặng đó nó không có bình thường đâu anh em, nó bào mòn kinh khủng lắm. Nó khiến mình không chỉ thấy là mình đang thất nghiệp, mà nó làm mình bắt đầu tin rằng có lẽ mình không đủ trình độ, không đủ tiêu chuẩn để có thể tồn tại trong cái ngành này. Và lúc đó thì mình lại ngồi nghĩ về cái lần phỏng vấn đầu tiên của chính mình. Hồi đó mình gửi đúng 4 cái CV thôi. Ấy vậy mà có 2 chỗ gọi đi phỏng vấn và cả 2 chỗ đều gửi offer luôn trong tuần đó. Bây giờ nhìn lại con số 47 kia, mình mới thực sự nhận ra một điều, mình đã may mắn đến mức nào. Thật sự, không phải là mình giỏi hơn bạn đó đâu, chẳng qua là mình sinh đúng thời. Cho nên là hôm nay, mình muốn ngồi đây nói chuyện với anh em một chút về cái thế giới dễ thở đó nó đã đi đâu mất rồi, và về cái luật chế mới mà AI nó đang âm thầm viết lại. Để anh em hình dung rõ hơn về cái sự thay đổi này, mình sẽ kể lại cho anh em nghe về buổi phỏng vấn đầu tiên của mình vào năm 2022. Hồi năm 2022 đó, người phỏng vấn hỏi mình một câu cũng khá là cơ bản thôi. Hùng ơi, em giải thích cho anh hash map trong Java nó hoạt động như thế nào? Anh em biết mình trả lời sao không? Mình gãi đầu gãi tai, cố nhớ lại mấy cái định nghĩa trong sách giáo khoa, rồi mình nói, dạ, nó là một cấu trúc dữ liệu để lưu cập key value ạ. Hết, mình chỉ nói được đúng một câu như vậy thôi, mà ngạc nhiên là anh đó gật đầu, rồi hỏi tuần sau đi làm được chưa. Chứ còn bây giờ mà trả lời như vậy á, thì chắc chắn là rớt từ vòng gửi xe rồi. Nhà tuyển dụng bây giờ sẽ hỏi xấu hơn rất nhiều, như là cách nó xử lý vai trạm ra sao, hay là cây đỏ đen hoạt động như thế nào. Mình dám chắc luôn, nếu bây giờ mình mang đúng cái câu trả lời đó đi phỏng vấn, mình sẽ bị hỏi xoáy cho tới khi không thể trả lời được nữa thì thôi. Vấn đề ở đây không phải là câu hỏi khó hơn, mà là những cái kiến thức mà mình học thuộc lòng, học vẹt đó, thì bây giờ AI nó làm tốt hơn mình cả triệu lần rồi. Và các nhà tuyển dụng, họ biết rõ điều đó. Nhiều người vẫn hay nói là AI chỉ là công cụ thôi, nó không thay thế được con người đâu. Mình cũng từng nghĩ như vậy. Nhưng mà sau một năm làm việc trực tiếp với AI mỗi ngày, mình phải thừa nhận một sự thật là AI có thể không thay thế được các lập trình viên có kinh nghiệm, nhưng nó đang dần thay thế công việc của những người học việc. Anh em, cứ xem 3 cái công việc của một bạn junior mà bây giờ AI nó có thể xử lý gần như hoàn toàn này. Đầu tiên là viết code, boilerplate và CRUD. Ngày xưa mình phải mất cả buổi sáng mới tạo xong DTO, entity. Còn bây giờ, mình chỉ cần đưa cái database schema cho AI, 10 giây sau là nó tạo ra hết. Rồi tới unit test nữa. Hồi xưa các bạn fresher thường rất ngại viết test hoặc là viết rất sơ sài. Còn mình bây giờ á, mình chỉ cần ra lệnh thôi, viết unit test cho cái hàm này, bao phủ 100% các trường hợp cho anh. Thế là trong nháy mắt nó viết ra 20 cái test case, kỹ đến mức mà có những trường hợp chính mình cũng không nghĩ ra nổi. Và cái thứ ba là refactor code. Ngày xưa, khi mà gặp một đoạn code rác của các dự án cũ, mình sẽ kêu một bạn junior, em ngồi nghiên cứu rồi tách hàm ra cho anh nhé. Còn bây giờ, mình chỉ cần nói với AI, refactor cái này theo strategy pattern cho anh. Boom, đoạn code đó ngay lập tức trở nên sạch sẽ, dễ bảo trì và tuân thủ các chuẩn thiết kế quan trọng như là solid. Đó, anh em thấy cái vòng luẩn quẩn chết người chưa? Mấy cái việc mà ngày xưa công ty giao cho junior để họ học nghề, để họ trưởng thành đó, thì bây giờ AI nó làm hết rồi. Khi mà cái cầu thang đầu tiên để bước vào nghề nó bị gãy, thì fresher lấy đâu ra việc để làm? Mà không có việc thì làm sao có kinh nghiệm được? Đấy chính xác là lý do tại sao 47 cái CV kia cứ nằm im trong hộp thư thôi. Vậy thì nếu mình là một bạn sinh viên mới ra trường, đang rất là lo lắng và đang cầm trên tay cái CV thứ 48, thì mình phải làm gì đây? Vấn đề không phải là con đường cũ nó sai, mà là cái bản đồ nó đã thay đổi rồi. Đây là 3 cái trụ cột chính trong chiến lược mới của anh em. Thứ nhất
là phải làm chủ AI, biến nó thành một người trợ thủ đắc lực. Thứ hai là phải dùng kỹ năng của mình để đi giải quyết các vấn đề có thật, chứ không phải chỉ làm mấy cái project clone cho có. Và cuối cùng là phải thay đổi chiến lược khi đi phỏng vấn để thể hiện được cái tư duy của mình. Giờ mình sẽ đi vào chi tiết từng cái nhé. Điều đầu tiên này, đừng bao giờ giấu việc mình dùng AI. Ngược lại á, phải cho nhà tuyển dụng thấy là mình làm chủ được nó. Thay vì nói một cách chung chung là em biết Java, thì hãy nói là em dùng Copilot để tăng tốc độ viết code, nhưng em dùng tư duy của mình để review lại và đảm bảo nó tuân thủ coding convention của team. Thứ hai, bỏ ngay cái tư duy làm project clone đi. Nào là Netflix clone, Shopee clone, mấy cái đó bây giờ AI nó tạo ra trong vòng 1 phút, không có ai thấy ấn tượng nữa đâu. Thay vào đó, hãy tìm một vấn đề có thật để giải quyết. Ví dụ nha, anh em có thể ra tiệm tạp hóa của bác hàng xóm, rồi dùng một cái model AI đơn giản để phân tích dữ liệu bán hàng của bác ấy, dự báo xem cuối tuần này mặt hàng nào sẽ bán chạy, rồi làm một cái dashboard nho nhỏ cho bác ấy xem. Đó là một bài toán thật, một giải pháp thật, và nó tạo ra một câu chuyện mà không có con AI nào có thể bịa ra được. Và cái cuối cùng, khi đi phỏng vấn, hãy cứ nói thẳng. Cái này là kinh nghiệm xương máu của mình luôn. Hồi xưa mình từng rớt một buổi phỏng vấn chỉ vì mình cố tỏ ra mình biết tuốt. Trời ơi, sai lầm kinh khủng. Nhà tuyển dụng bây giờ, họ không tìm một cái máy biết tuốt, họ tìm một người biết mình mạnh ở đâu, yếu ở đâu, và quan trọng là biết dùng công cụ một cách thông minh. Anh em thử nói thế này xem. Dạ, cái phần boilerplate này thì em dùng AI để generate cho nhanh. Còn cái phần logic nghiệp vụ cốt lõi này là do tư duy của em, vì em biết AI rất hay làm sai ở những chỗ này. Câu nói này nó không làm mình trông lười biếng đâu. Ngược lại, nó cho thấy là mình hiểu mình đang làm gì, mình biết giá trị của mình nằm ở đâu và mình biết rõ giới hạn của công cụ mình đang dùng. Vậy thì cuối cùng, giá trị nào của một lập trình viên mà không con AI nào có thể thay thế được? Đó chính là những phẩm chất mà chỉ có ở con người chúng ta. Thị trường IT bây giờ khó khăn thật, AI cũng đáng sợ thật. Nhưng có một thứ mà mình tin là vẫn còn nguyên giá trị. Đó là cái sự ly đòn, cái sự bướng bỉnh của một người không chịu bỏ cuộc. Cái sự thật là bạn đã gửi đi 47 cái CV mà vẫn chưa dừng lại. Cái đó không một con bot nào có thể có được. Cho nên là đừng bao giờ để những cái email từ chối đó làm cho anh em tin rằng mình không đủ giỏi. Nhiều khi á, nó chỉ đơn giản có nghĩa là mình đang gõ sai cửa, hoặc là gõ đúng cửa rồi nhưng mà lại dùng sai chìa khóa. Vậy thì anh em đang ở đâu trong cái hành trình này? Có đang loay hoay ở bước viết CV không? Hay là đang đi phỏng vấn mà chưa được? Hay có ai cũng đang thầm đếm số lần bị từ chối giống bạn kia không? Anh em cứ chia sẻ câu chuyện của mình ở dưới phần bình luận nhé. Mình đọc hết đó, thật sự luôn, chứ không phải nói cho có đâu. Thôi, hôm nay tâm sự vậy thôi. Hẹn gặp lại anh em ở những lần chia sẻ sau.